Đồng Tháp là vùng trũng nhất đồng bằng sông Cửu Long, nơi được mệnh danh là bụng cá của miền Tây Nam Bộ. Nhờ được thiên nhiên ưu đãi với đất đai màu mỡ, giàu chất dinh dưỡng, phù hợp với sự sinh trưởng và phát triển của các loại thủy sinh vật, mà Đồng Tháp trở thành nơi cung cấp một lượng lớn thủy sản cho toàn vùng. Ngày xưa, khi cá tôm đánh bắt được nhiều đến nỗi ăn không hết, thì người ta bắt đầu nghĩ đến việc làm khô cá để cất trữ lâu dài. Dần dà, nghề làm khô cá tại Đồng Tháp ra đời. Phần lớn các hộ dân tại đây đều làm khô cá với quy mô nhỏ lẻ, tạo nên làng nghề làm khô cá truyền thống vang danh khắp vùng. Ngày nay, khô cá Đồng Tháp đã trở thành một món đặc sản không thể không nhắc đến khi tới đồng bằng sông Cửu Long. Ủa cái gì các bạn, nặng lắm nha. Ôi, bỏ tay luôn. Rồi trưa nay ngoài cá khô còn có thêm cá lóc muối trui. Ôi mà nhìn một nắng thì ngon quá. Quý vị và các bạn thân mến, nói đến Đồng Tháp thì chúng ta cũng biết là Đồng Tháp được mệnh danh là cái bụng cá của miền Tây Nam Bộ. Lý do là vì Đồng Tháp là một trong 3 cái tỉnh mà cái mùa nước nổi là nổi bật nhất ở miền Tây Nam Bộ này. Nói chung là các cái sản vật ở Đồng Tháp là mênh mông, đặc biệt là cá. Cá nhiều tới cái mức mà người ta phải lưu trữ lại, và người ta đã nghĩ ra cái cách đó là làm thành khô để giữ lại để ăn dài hạn quanh năm. Và ngày xưa thì rất nhiều hộ dân ở Đồng Tháp này người ta làm cá khô, nhưng bây giờ thì theo như Colorman được biết thì hiện tại thì chỉ trong 10 hộ thì chỉ còn lại 1 hộ làm cá khô theo phương pháp thủ công truyền thống. Chúng tôi đang có mặt ở xã Phú Thuận B, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp. Ở đây thì hôm nay thì Colorman sẽ mời mọi người đi theo chân Colorman đến một cái hộ dân vẫn còn giữ cái nghề làm cá khô truyền thống. Và trên đường đi thì mọi người có thể nhìn thấy bên tay trái của mình là đó, họ đang bắt đầu kéo cá lên đó. Ôi ơi, nè có lực sĩ vô này. Ôi cái gì các bạn, nặng lắm nha. Ôi đỏ tay luôn rồi. Ôi nặng dễ sợ luôn á, giống như đang kéo ai dưới á. Bùng vậy nè, tưởng làm ăn được về cái rồi đó. Không biết sao không? Tại là không có kéo được cái góc đó, tại nó ăn chỗ đó đó. Ông ăn căng mẹ nó đâu. Ủa nó nhảy ra ngoài luôn. Cho anh bệnh. Ôi căng cho nó nhảy thấy thương luôn. Xinh. Dính lưới ngọt, rơ lên luôn. Nè, cái nè. Ôi cái dưới lưng ra. Để ngoài đi ra. Lên đi, cái thịt lên đi cho cá. Để bắt này chút ăn luôn. Ủa, con nó tiêu hả? Thủy gì chưa? Rồi. Ở lên vợ gì đó mà. Đừng nó nhảy ra ngoài nha. Rồi. Ghé thăm ao nuôi cá lóc của gia đình cô Út Mỹ nằm ở xã Phú Thuận B, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp. Tôi tranh thủ bắt chuyện với các anh đánh cá tại đây. Được biết rằng mỗi ngày cơ sở Út Mỹ sản xuất ra hàng trăm ký khô cá. Do đó việc đánh bắt cá được thực hiện mỗi ngày vào sáng sớm hoặc chiều mát. Sở dĩ người ta đánh bắt vào 2 thời điểm này trong ngày là để tránh nắng nóng, làm cho cá bị sốc nhiệt và dễ chết. Một vài quy tắc được cô Út Mỹ thực hiện nghiêm ngặt để sản phẩm khô cá có chất lượng tốt nhất, đó là trước khi đánh bắt, người ta sẽ không cho cá ăn ít nhất 1 bữa để thức ăn cũ được cá tiêu hóa hết. Như vậy thịt cá sẽ không bị dính mùi hôi của đồ ăn. Ngoài ra, cá lóc dùng để làm khô phải có tuổi đời khoảng 6 đến 8 tháng.
cân nặng hơn 1 kg. Nếu cá lớn quá hoặc nhỏ quá sẽ không đảm bảo được độ ngon của khô cá. Đây các bạn, mình thấy các bạn này trầm mình dưới nước nãy giờ là hơn 1 tiếng đồng hồ rồi đó. Chắc là mỗi một ngày không biết các bạn này đầm mình dưới nước chắc có khi là tới mấy tiếng đồng hồ luôn. Ôi trời ơi, quý vị các bạn ơi, Mến ơi. Ôi cái xô nặng quá. Bây giờ thì sau khi mà các anh đã lấy cá lên rồi thì giờ mình sẽ đến công đoạn sơ chế cá trước khi làm cá khô nha. Nào, không biết làm sao tôi vác lên rồi. Để lên hả? Hụ họ là chính. Ổ này chắc hơn 10 kg ha. Rồi ok, hẹn gặp lại. Ồ, nó trơn dễ sợ luôn. Ý là nó yếu rồi nha. Ồ, đây cái bụng nè. Rồi đây bây giờ mời mọi người đi vô bếp nha. Lát trưa nay mình sẽ ăn cơm với cá lóc nướng đồng quê nha. Rồi trưa nay ngoài cá khô còn có thêm cá lóc nướng chui. Nhìn cái bụng trứng nè. Không sai không về. Thôi quý vị các bạn thân mến, bây giờ bắt cá này nhưng mà đi bây giờ không phải là mang vô cho chủ hộ để họ làm là nó vẫn còn bị vẫy nè. Lát nữa sẽ ăn trưa nhưng mà bây giờ thì mời quý vị, đây là mấy phần làm quan trọng nhất để đi vô chúng ta thăm một cái hộ dân tại xã Phú Thuận B đang làm khô cá thủ công, hoàn toàn thủ công nha. Ô, trên đường đi vào thì mình thấy là hai bên đường có mấy cái ao nuôi cá này. Hình như là cao này nuôi cá lóc á. Mấy cá lóc nhỏ mà nhìn hấp dẫn quá. Mở miệng ra là nói là đồ ăn bởi vậy. Trời, ước gì mà trưa nay có một bữa gọi là ăn khô cá lóc ha. Rồi có cá lóc nướng thì mình nghĩ là chắc có rồi đó. Hồi nãy cái cô bé chủ nhà tranh thủ lấy một con có một cái bụng trứng đầy nhóc rồi. Ô, thấy miền Tây dễ thương vô cùng. Ô, wow. Dạ, chào cả nhà. Ồ, em là Thảo hả? À, đây là cô bé Thảo là một thành viên trong cái gia đình.
Ôi kìa, cá nó nhảy kìa, quá trời luôn. Nè cho anh gửi này đi. Yeah. Đây là cá khô mình. Cái này là phơi bao nhiêu lâu được bao nhiêu? Cái này là hôm qua mình phơi hết một nắng rồi. Một nắng rồi hả? Gọi là khô một nắng là cái này là xong sáng tới giờ là mình đem ra không khoảng 2 tiếng nữa rồi. Là khô một nắng. Đây khô một nắng à. Khô này đây. nó hơi cứng hơn tí xíu. Đây khô một nắng này mà con ơi, trời ngon quá. Rồi các bạn cứ ký tôi đâu lát nhớ mua nha. Khô một nắng này là mình ăn được rồi đúng không? Dạ đúng rồi. Cái con này mà nếu như mình làm ra cái này thì hơi to hơn con này một tí xíu, tại vì cái này nó bị mất cái đầu rồi. Nhưng mà con này mình đâu có làm khô đúng không? Dạ không, con này mình nướng nó ngon. Mình nướng ăn. Giờ mình đi tại vì khô thì nên nhỏ hơn đúng không? Dạ. Khô nếu mà làm khô thì cá nó nên vừa thôi. Tại vì nếu như mà nó to quá thì cái xới thịt này nó sẽ không có khô được và cá nó không có ngon. Đúng rồi, nó lâu nó phơi biết chừng nào mới khô. Cá mà nó bự quá. Ôi. Ủa sao anh thấy mình làm có nhiêu đây, sao mình đủ bán cái này được không đủ? Dạ không, mỗi ngày tại vì cá em mới cho nên là đặt bao nhiêu mình sẽ làm bao nhiêu, nó sẽ cung cấp đủ. Đúng đảm bảo rồi. là cung cấp đủ, với lại có mấy chỗ làm nữa, nhưng mà tập trung ở đây là nhiều nhất. Đúng rồi, cái hộ làm thủ công cho nên là một ngày vậy trung bình thì mình bán thôi. Dạ, một ngày thì tùy theo cái lượng đặt, có thể là từ 100-200 kg cũng có. Ôi. Ví dụ như lượng Tết thì sẽ nhiều hơn. 100-200 kg. Dạ đúng rồi, tại vì cái khu vực ở ngoài kia mấy chị ngồi làm cũng nhiều người á. Rồi còn Tết thì được ngày dần khoảng mấy trăm kg. Dạ, một ngày Tết thì cũng 200-300 kg cũng chừng, cũng là tùy theo lượng đặt. Tại bên em làm này. Nhưng mà hầu hết khách hàng mình đặt ở đâu? Dạ, giống như là việc em bán online ở trên Sài Gòn ở đây làm xong rồi mẹ em sẽ chuyển lên trên đó để bán. Còn ở đây thì cung cấp ở đây thì người dân ở đây hầu như là người nào người ta cũng làm hết á, nhưng mà việc mà bán thì ít. Phải có cái mối bán sỉ online. Dạ đúng rồi. Rồi bây giờ mình đi vô mình thử con cá này. Đây một nắng đúng không? Đây là 2 nắng này nè. Dạ đây là 2 nắng, cá này nó hơi 2 nắng thì nó teo lại, nó nhỏ lại nè. Đây thí dụ như cái chú này là chú 2 nắng đây. Nếu mà chú 1 nắng thì chú là chú như thế này. Dạ. Còn đây là 2 nắng là chú còn lại như đây. Con này là con cỡ vừa 2 nắng nè. Hai con này nó xem với nhau nè. Nhưng mà đây là 2 nắng thì nó sẽ khô hơn, nó nặng, nó nhẹ hơn cái con. Thịt nó săn lại hơn, nó nhỏ hơn này. Đây. Ôi nhưng mà nhìn 1 nắng thì ngon quá. 1 kg khoảng bao nhiêu ta em? Dạ hiện tại cá bán em 1 kg khoảng 240 hoặc là 260. Cá 240. Dạ. Trời ơi, làm ra 1 kg cực khổ ha. Lấy qua nhiều công đoạn. Dạ bây giờ mình đi vô trong này. Sau khi cá được đánh bắt, họ sẽ vận chuyển vào cơ sở chế biến, không làm ngay mà thả cá vào bể nước sạch, tiếp tục đợi cá tiêu hóa hết thức ăn. Ở công đoạn chế biến, đầu tiên cá được làm tê liệt, sau đó người ta bỏ đầu và vảy cá, rửa kỹ rồi mới lột da và mổ bụng để làm sạch bên trong. Quý vị các bạn mến, bây giờ mình bắt đầu đi ra cái khu vực sơ chế. Là đây là chị Út Mị. Chị Út Mị là cô của bạn Thảo á, đúng không? Dạ đúng rồi. Là chủ cơ sở Út Mị hả? Dạ. Ồ, cơ sở này có cái tên luôn nha, tên là Út Mị nha. Đó, mọi người nhìn thấy tất cả mọi thứ đều thủ công. Ở đây người ta bắt đầu lóc cá đây. Cá này cá gì ta? Cá nàng hai đúng không? Dạ. Gọi là cá thác lát. Nó giống như cá thác lát mình đó hả? Cá thác lát, cá cườm đó. Ồ, cá thác lát cườm, còn có cái tên gọi là cá nàng hai. Nghe rất là dễ thương. Có cá nàng Út không? Cái đó là mình đặng để chà bông với cá khô pha lê. Dạ. Còn cái đó thì xẻ và đặng để mầm khô. Rồi ở đây là cá sống không? Rồi này cá sống này, cá lóc sống nè phải không con? Đó. Cá sống. Đó, chúng ta thấy đây cá sống đem lên luôn, đó cá sống đem lên. Còn là cá sống không chứ không bằng cá chết. Rồi xong rồi lóc đánh vảy. Cái làm khô là mình đánh vảy. Dạ. Còn cũng như lột da đó là mình làm đặng là thái sợ ra làm khô pha lê á. Dạ. Với là chà bông. Nó giống như vậy đó. Dạ. Cá lóc chà bông luôn. Đây đánh vảy thì là làm khô. Để xẻ. Còn cái mà lột da thì là làm đó là làm khô là đó như sau lưng đó vậy đó. Thành mà sợi pha lê rồi chà bông. Bởi vì ở đây thì tôi làm cá sống không à, cá sống là ăn cho cá nó ngon, cái thịt nó tươi, nó ngon hơn là con cá chết.
Rồi mình mới thấy là cái quy trình làm khô cá cũng không có đơn giản đâu nha. Cực lắm. Cực lắm. Rất là cực. Đó, cạo sạch sẽ vậy đó, giờ bắt đầu mới là để ra dỗ rồi vậy cho khô cho ráo. Rồi làm gì mà một ngày bán mấy trăm ký hả? À. Bao nhiêu thợ làm vậy, bao nhiêu người làm? Có khi thì miếng nhiều thì 6-7 người, 7-8 người. Rồi còn ít thì cũng 4-5 người gì. Thường thường thì cũng như 4-5 người gì là có Tết thì làm hơi nhiều một chút. Ngày thường thì không có được nhiều, thành ra cũng làm vài người vậy đó. Cái này là mình đem phơi. Còn này mình là tụng tỏi muối đây. Đó, vậy đó. Đây là phi lê lóc ra đây đúng không? Phi lê lóc ra đó. Cái đó là làm chà bông với mà cá phi lê luôn. Còn đây là cái mà cá làm khô này. Cá làm khô thì người ta trộn ớt tươi luôn á. Ớt tươi đây các bạn. Bảo quản luôn chứ không có mà... Chứ không phải là ớt bằm ngoài chợ đúng không chị? Đúng rồi. Để ớt tươi ớt nhà. Trái về nhà mình xay. Ôi, ớt trái phải mang về nhà xay nó mới được, nó mới tươi, nó mới ngon. Tươi ngon. Đây là tỏi. Cái này là muối với bột ngọt thôi. Đó, muối bột ngọt thôi. Còn công thức trộn thì đó là tuyệt chiêu rồi, chúng ta không thể chia sẻ được. Đúng rồi. Đúng rồi. Đây có muối nè, có bột ngọt, ít bột ngọt. Rồi có cả đường nữa. Đường thì cũng như bỏ vô một xí, thì có nhiều khách hàng người ta thích ướp trên tí ngọt đường. chút xíu. Nhưng mà khách hàng thì họ yêu cầu thì mình làm theo ý họ thôi đúng không? Đúng rồi, cũng như người ta nhu cầu cái gì thì mình làm theo cái nấy vậy. Nhưng mà khô cá này bảo quản được bao nhiêu lâu? Nếu mà mình bỏ tủ đông mà cũng 1-2 tháng á. Bởi vì mình hút trên không nữa đó, rồi mình để thì coi như là ăn hoài, nếu có tủ quấn giấy báo rồi để vô tủ đông ăn vài 3 tháng là bình thường. Tại vì ở đây mình làm cái công đoạn của mình rất là sạch. Đây là cơ sở của chị Út Mị ở xã Phú Thuận B, Hồng Ngự, Đồng Tháp nha. Ai có nhu cầu ăn đặt hàng thì liên hệ nha. Toàn bộ phần ruột và xương sẽ bị bỏ đi hết. Người ta chỉ giữ lại phần thịt cá, hay còn gọi là phi lê. Phần thịt này phải được rửa sạch cho hết nhớt và máu. Sau đó được xẻ làm 3 đến 4 miếng để cá dễ thấm gia vị và mau khô hơn. Đó, đây là cái cá phi lê này nãy chúng ta thấy ở bên dưới. Đó thì bây giờ thái sợi ra xong rồi sấy ra thành xà bông hả? Chà bông. Sấy là thành để cho em bé, người già rồi này không phải xà bông nha, nói sấy thành xà bông. Thử tí nữa không? Dạ, em tự nhiên thử vừa dặn. Nó cũng là công thức, nó giống như cái này thôi. Bột ngọt với mà muối, gia vị đều nó có bay gian. Nhưng nó không có ớt với tỏi thôi. Dạ, đúng rồi, tỏi thì khi mình sấy mình để tỏi vô cho nó thơm. Tỏi thơm quá. Khi mình tỏi cũng bằm giống như gì. Khi mình sấy cái mình để vô cho nó thơm lên, cái mình để cá vô mình sấy. Mình có chỗ máy mình sấy riêng. Dạ. 1 ký này bao nhiêu chị? Cá này thì mấy đứa nó bán ở ngoài cửa hàng ở ngoài là nó xỉ cho người ta là 900. 900 1 ký chà bông cá. Dạ, còn nó bán lẻ là 1 triệu. Cái điều mình thích nhất ở cái cơ sở của chị Út Mị đó là tất cả mọi thứ đều tươi sống, toàn bộ là tươi sống. Bắt từ dưới ao, dưới ao lên là còn tươi, còn vậy, còn tươi roi rói luôn, cá còn nhảy ra luôn, tất cả mọi thứ đều tươi sống. Và chính vì vậy cho nên mình nghĩ mà cái giá thành của cái khô cá lóc này là nó đắt, là vì làm từ thịt cá tươi chứ không phải là cá đông lạnh, cho nên rất là khác. Không ai làm cá tươi hết trơn, chỉ có tôi là tôi làm cá tươi thôi. Cái này mình thấy nó ngọt lắm luôn á, nó khác. Ở nhà em cũng hay ăn chà bông cá, mấy đứa nhỏ ăn á mình ăn ké. Hay ăn ké rồi thấy nó không có được thơm như vậy, cảm giác nó giống như là cá mới nướng á, thật sự luôn á. Đậm quá. Bởi vì một cái con cá 1 ký là mình lạng ra như gì chỉ được có 2 miếng nè. Nha, đó, có 2 miếng gì nè. Vào khi mà mình làm rồi mình sấy lại nữa thì chỉ còn lại chừng 1 lạng thôi. Thành ra nó phải cái giá thành nó phải vậy cao. Là 1 ký cá thịt mà nó ra thì chỉ có một lạng chà bông thôi nha các bạn. Bây giờ các nơi khác làm nó bên Tam Nông cũng có làm khô đúng không? Nhưng mà họ làm máy nhiều hơn hả? Nào ngay tôi thì làm trước đó tôi cũng làm khoảng 10 mấy 20 năm. Rồi cái cách này cỡ 2 năm cái tôi bị đau
rau cột sống á, cái tôi cũng ngưng. Rồi bây giờ mấy đứa con nó mới nói thôi làm lại rằng nó sẵn nó làm cái cửa hàng ngoài thành phố, rằng cung cấp ra ngoài cho nó bán. Quá hay. Không, thực phẩm mà thực phẩm tươi, thực phẩm sạch như thế này là vô cùng. Bây giờ trong cái thời buổi tất cả mọi thứ đều là chất bảo quản như thế này thì thực phẩm tươi, thực phẩm sạch làm thủ công như này rất là đáng quý, đúng không quý vị và các bạn? Một điều may mắn cho đoàn chúng tôi là đã tìm đến được một trong số ít những hộ dân còn giữ được nghề làm khô cá hoàn toàn thủ công ở Hồng Ngự, Đồng Tháp. Nhắc đến khô cá, người dân trong vùng có lẽ không ai là không biết đến cơ sở chế biến của cô Út Mị. Cơ sở Út Mị được người dân trong vùng biết đến từ lâu. Hơn 20 năm trước, cô Út Mị mưu sinh bằng nghề bán cá ngoài chợ. Những ngày bán không hết cá, cô tìm cách chế biến thành khô với công thức rất riêng, bán cho hàng xóm láng giềng. Từ ấy mà tên tuổi của cô Út Mị được nhiều người biết đến. Năm 2015, con gái cô Út Mị là chị Hằng đã tìm cách đưa sản phẩm khô cá của gia đình lên Sài Gòn, xây dựng tên tuổi của cơ sở Út Mị trên thị trường. Xuất phát từ tiệm bán khô đặc sản miền Tây trên mạng mà chị Hằng đã mở được cửa hàng phân phối. Hiện nay, cơ sở vẫn giữ được cách làm thủ công truyền thống với hương vị đậm đà được nhiều người yêu mến. Công đoạn tiếp theo là phơi cá khô, một trong những công đoạn vô cùng quan trọng quyết định chất lượng của khô cá. Chúng tôi bắt đầu phơi khô cá vào thời điểm khoảng 11 giờ trưa. Lúc này nắng đã gần đứng bóng, là một thời điểm rất tốt để làm khô thịt cá. Thậm chí cả tôi cũng bị làm khô luôn khi đứng dưới cái nắng gay gắt này luôn đó bà con. Các bạn thân mến, sau khi đã xong cái công đoạn ướp rồi thì bây giờ là hai bạn nữ của chúng ta bắt đầu thực hiện quy trình phơi cá. Đây là chưa có nắng nào hết, chút xíu là sau một ngày đã thành một nắng, đúng không em? Dạ đúng. Rồi để lâu thêm chút xíu nữa thành 2 nắng, và thậm chí có 3 nắng luôn, nhưng mà hầu hết là giống như chị Út Mị có nói là 3 nắng thì thường là ít khách lắm, tại vì nó cứng lắm. Và mà chúng ta nhìn thấy cái cách phơi cũng rất là đơn giản thôi ha. Trên đây là có một cái lưới, rồi chỉ để cái toàn bộ cái phi lê cá lên rồi anh ra phơi thôi, nhưng mà xếp thì xếp cho nó theo một chiều cho nó đẹp. Cá được ướp gia vị qua một đêm, trong khoảng 12 tiếng cho ngấm đều. Để cá không thu hút ruồi và côn trùng thì sau khi ướp gia vị, họ rửa sạch cá để khử mùi tanh. Sau đó đem phơi và rắc ớt bột lên. Nhờ vậy, cá không những tránh được côn trùng mà còn giữ được màu sắc hấp dẫn. Người ta vẫn nhắc đến khô cá 1 nắng, 2 nắng, 3 nắng, có nghĩa là cá phơi trong 1, 2 đến 3 ngày. Khi nắng tắt, họ mang cá vào trong mát hoặc tủ lạnh để bảo quản, đến hôm sau lại phơi ra tiếp. Khô cá càng phơi thì sẽ càng khô và giòn hơn. Tuy nhiên, chất dinh dưỡng cũng từ đó giảm đi ít nhiều. Thường thì 10 kg cá lóc tươi mới làm ra được khoảng 3 kg khô cá lóc. Khô cá càng khô thì trọng lượng càng nhẹ. Tùy ý khách hàng mà cô Út Mị sẽ chế biến và sản xuất khô cá cho hợp khẩu vị. Riêng tôi thì thích nhất cá khô 1 nắng. Thịt cá 1 nắng vẫn giữ được độ mềm, dai, thơm và ngọt vô cùng. Cá sau khi phơi thì bây giờ chúng ta sẽ, đây là cái công đoạn vô bao. Nếu như chúng ta đó, đây là hộ gia đình nên là quý vị các bạn thấy có vài ba bạn thôi. Đó, hai cô chủ trẻ của chúng ta đang ngồi vu bao, đóng gói. Ủa, phải cân luôn hả? Dạ đúng rồi, cân một túi thì là 500g. Như cách đóng gói bên em là một túi 500g. Túi 500g. Còn bên đây em sẽ 100g. Nhưng mà làm sao nó chính xác được ta? Dạ nói chung là đa phần em sẽ cân dư á, sẽ hơn 500g. Tại vì mình bán thiếu người ta thì không được, nên thành ra mình bắt buộc phải cân dư 500g. Cân dư à? Dạ. Cho hơi giác cho coi nó được. Không có nhiêu mà dạ. thiếu là quay kỳ lắm. Dạ dạ. Hút chân không luôn hả? Dạ hút chân không thì mình có thể bảo quản được ở ngoài là 2 tuần, còn vô ngăn đá tủ lạnh thì từ 2 đến 3 tháng. Ồ, con cá lóc mà bỏ từ 2 đến 3 tháng luôn nha, cái này hơi bị ngon nha. Dạ, tại vì khi không có không khí trong này thì nó không có bị ẩm mốc. Đây là công đoạn cuối cùng thành phẩm bên em. Phải cắt cái rìa rồi này. Dạ đúng rồi. Bị lủng là không khí. Để nó lủng nó xì cái bọc đó.
Ngoài khô cá lóc là sản phẩm chủ đạo, cơ sở Úc Mỹ còn sản xuất chà bông cá, mắm cá linh, chả cá thác lát và các loại khô cá khác theo yêu cầu của khách hàng. Nhờ chăm chút trong từng khâu chế biến mà chất lượng sản phẩm khô cá Úc Mỹ luôn được đánh giá cao, dần dần khẳng định được vị thế trên thị trường. Kiếm mấy trái nào bự bự. Ồ, nhẹ nhàng như đứa nàng đi tắm. Chu le. Ủa xoài này xoài gì vậy ta? Cũng không biết xoài gì luôn. Qua hướng này thì hướng này chắc nhìn nhiều hơn. À, góc này nhìn thấy nó nhiều trái hơn nè. Tuốt ở trên luôn phải không? Chết, tới nổi không? Lùng quá. Coi chừng rớt ngay đầu tôi chết luôn á. Bên đây hả? Ôi, nó cầm cái cây không cầm không nổi luôn á. Rồi. Trình độ. Ủa trên kia cao lắm rồi mình không tới nè. Nặng quá. Trời ơi, cái cây nó nặng như gì luôn á. Thôi, đây có hai em này tương đối. Trời, hái có 5 trái mà mướt mồ hôi luôn. Quang đâu? Quang cao nè, hái cái trái bự nè. Thấy không? Đó, cái trái đó được, giữ đó. Thật, đúng rồi, quá dữ. Đặng. Rồi chắc đủ rồi hả? Thêm nữa không? Trái này bự quá nè. Ôi thơm quá. Xoài thơm, đặt đại tên luôn đi. Rồi, ok. Điều đó đủ không? Hai có 5 trái xoài mà mướt mồ hôi luôn. Rồi giờ đi nướng cá. Rồi quý vị các bạn thân mến, hôm nay mình xin giới thiệu quý vị các bạn đây là có hai quát cỡ hả con? Không sao đâu con. Có hai trợ lý đặc biệt. Rồi bây giờ mình chọn cái chỗ này nướng cho nó đẹp nha. Ôi rồi nóng quá. Nóng. Rồi đây. Cá này nó bự quá. Để cho thẳng đúng không? Rồi mới để luôn nó nóng rồi đó. Rồi. Thật sự thì người ta nói nướng than thì ăn nó hay bị độc đúng không? Nhưng mà cái gì cũng vậy, cái gì nướng than cũng ngon hết. Rồi ngồi chờ cái này chín chắc. Như cái này mới quá. Ôi, mới đây cái da nó vàng rồi nè. Ôi nó vàng nhanh dễ sợ, thơm dễ sợ luôn bà con ơi. Khoan. Thấy chưa, nó vàng nhanh ghê chưa? Ôi. Trời, mình nghĩ mấy đứa đệ tử mình nó sướng thiệt chứ. Chỉ có đi theo nhìn mình xong rồi ngồi xong rồi ăn. Đời của tôi đúng. Rồi, cảm ơn trợ lý. Thêm một cục nữa con, cục này thấp quá chứ không. Ồ, giờ đít lắm hả? Rồi, ok con, cảm ơn con. Đó, trợ lý đi. Chế đậu. Ồ, nó bong cái lớp vỏ lên này nè. Rồi, chắc chắn nó khét rồi. Chừng lát nó nướng khét chắc bị chửi quá. Ồ, nó bong cái lớp vỏ ra luôn nè. Đây trợ lý. Rồi đổi cây này dài hơn cây này đúng không?
Mà cây này nó mạnh, nó cứng hơn nữa. Rồi cảm ơn con. Cảm ơn trợ lý. Trợ lý cho chú ly trà đá rồi trợ lý. Vô bà Năm. Từ đó lật qua lật lại. Vì các bạn thân mến, hôm nay mọi người sẽ được xem một cái dạng của cơm nhà tivi, và cũng có thể nói là về nhà ăn cơm, nhưng mà về nhà của người ta ăn chứ không phải nhà mình. Đúng rồi, nướng bán cái này là trong phim rồi. Rồi cái bộ lòng ngon quá, làm sao ta? Nướng luôn cái đầu luôn. Thơm quá hả? Thơm không con, thơm không? Thơm không? Thơm quá, lát vô ăn với chú nha, với chú nha. Hai. Con đang thèm luôn. Lấy cục quạt chim con cá, đừng cho nó lăn, mình phải vịnh. Vậy hả? Rồi. Chim cái bên nghiêng á. Rồi. Đó vậy, chính xác không? Chính xác không? Cái này là gạch nướng, vừa là cá nướng ngói, rồi cá nướng than, cá nướng dĩ ha. Tổng hợp. Rồi sắp chín rồi nha, thơm quá. Chim cục gạch vô. Nấu. Cái này cái cách nướng này người ta gọi là cá lóc nướng trui. Mà nướng trui tức là chúng ta không có lấy lòng, không có lấy ruột ra. Đó, để vậy luôn cho cái nông nó mới ngọt thịt. Rồi thông thường nếu mình làm cá là mình hay lấy bộ đầu lòng ra, mình làm sạch rồi hết bên trong. Nhưng mà với cá lóc nướng trui là nướng về xong lát mình cạo bỏ cái vảy ra ăn cái thịt bên trong. Đúng không cô? Dạ, không đúng thì cô sửa giùm nữa. Còn muốn ngon nữa nha, có bè chuối hột cái bố nó lợi cái lấy dây chì bố nướng vào chín con cá mà nó trắng phóc luôn. Mà nó ngon, nó ngọt nước. Lá chuối hột hả cô? Cái bẹ. Cái bẹ chuối hột quấn nó lại. Quấn lại giờ mình đốt vậy đó. Rồi. Rồi trong ha nó mình sẽ đưa vô trong cái bữa nào mình sẽ làm cơm nhà tivi món cá lóc nướng chuối hột. Nướng bẹ chuối hột. Cái bẹ cái mình ốp cá lại cái bắt đầu lấy dây chì quấn lại cái để đốt lửa than, đốt lửa lọn cũng được mà nó ngon. Dạ. Vô. 1 2 3 vô. Rồi đã uống rượu bia thì không lái xe. Vô. Chắc ok đó ha. Rồi. Rồi. Đưa trợ lý. Để sát vô để nó văng. Thôi đừng nóng con, thôi đừng nóng. Ok. Rồi đưa cho cô, đưa quay là đưa cho cô cầm thử đủ. Đưa cho cô đi, Rồi. Thành công. Không có đâu. Ủa vô, đây này. Không, nó còn cứng lắm, Thôi đừng phỏng tay nha. Rồi, ok, đẹp trai, thành công, vô. Yeah, cho chúng cái nước rồi, yeah, ok. Xuất sắc, yeah. Không quá rồi, vô ăn nè. Rồi, trong lúc mình đang nướng cá lóc ngoài kia thì ở trong đây cũng đã để nướng khô nhẹ nhẹ rồi. Cái Tết mà như vậy thôi là nói thật luôn, 3 ngày mùng 1, mùng 2 mà mấy ngày mùng 11, mấy ngày Tết. Mấy ngày tươi, mấy ngày Tết mà chỉ có nhiêu đây thôi là ngồi coi như là ghiền tới sáng luôn. Trời, làm cái bếp có dễ thương cái này. Rồi lại thơm nữa. Ôi cái mùi nghe nói nướng. Ôi chưa nói nữa. Nó chảy ra cái mỡ nó chảy ra nè.
mỡ cá nó có, ôi ôi, nghe những tiếng ực ực mà không biết từ đâu phát ra, của các bạn DOP và quay phim, hay là của các bạn trợ lý biên tập sản xuất, hay là của chính tôi. Đó, chúng ta có khô cá lóc, có cá lóc khô và cá lóc nướng. Đây. Rồi thôi xay cơm đi. Ok. Bữa cơm nghĩa tình tại nhà của chị Út Mị. Rồi. Sắc. Rồi quý vị các bạn thân mến, đây là một cái bữa cơm mà chắc là mình nghĩ rất là hiếm hoi. Hiếm hoi là tại vì làm gì có không khí này bao giờ đâu. Thôi cái mình vô mình lấy. Cả đoàn mình đang có mặt tại nhà của chị Út Mị. Là một trong rất là ít các cái hộ gia đình ở tại xã Phú Thuận B, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp mà còn làm khô cá mà thủ công hoàn toàn. Và chắc chắn rằng thì quý vị các bạn sẽ được xem toàn bộ cái hình ảnh của một ngày đến thăm nhà chị Út Mị và xem cái quy trình làm cá khô nó như thế nào đó. Nhưng mà sau khi quay rồi thì cả nhà mời bữa ăn trưa rất là đạm bạc. Đây cá lóc nướng, đây là thành quả của mình. Mọi người nhìn thấy mình cá lóc nướng chui hấp dẫn không? Đây là món đầu tiên. Lúc đây là khô cá lóc, nữ hoàng của ngày hôm nay. Nói thật sự luôn, mình ghiền ăn khô cá lóc, ghiền lắm luôn. Nhưng mà bữa nay mới được chứng kiến toàn bộ từ đầu tới cuối, và nói thật sự đây là còn xem đây. Nhìn là chảy nước miếng rồi, mà khô cá lóc làm hoàn toàn bằng thủ công. Đây mọi người hãy nhìn thành quả của mình. Giữa một bên là đây là nướng không chuyên nghiệp, nướng theo kiểu địa phương Đồng Tháp, còn đây là nướng theo kiểu Sài Gòn. Chủ quán là nướng vậy. Mình hứa là mình sẽ hoàn thiện kỹ năng nướng cá lóc của mình trong thời gian sắp tới, trong 2020 sẽ nướng xuất sắc hơn. Rồi để xuống, đó là những món ăn liên quan đến cá lóc. Quý vị các bạn thân mến, đây là nữ hoàng của buổi tiệc ngày hôm nay, buổi trưa ngày hôm nay tại nhà của cô Út Mị hay là chị Út Mị, là một trong những cái cơ sở sản xuất khô cá lóc bằng thủ công hoàn toàn, còn sót lại rất là hiếm hoi ở tại huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp. Và mình rất là vui tại vì không chỉ là tìm hiểu được một cái quy trình làm khô nó vất vả như thế nào, mà được chứng kiến rồi xong được tự tay mình đi hái xoài, rồi mình nướng cá, rồi xong nướng khô, mình mới thấy một cái bữa ăn nó giá trị như thế nào. Và một lần nữa xin được gửi lời cảm ơn đến gia đình của chị Út Mị, cảm ơn bé Thảo và bé Hằng, đúng không? Đó, nhớ tên luôn. Cảm ơn cô Thảo và cô Hằng là truyền nhân của thế hệ đời thứ hai của gia đình chị Út Mị và đang tiếp tục kế nghiệp cái nghề này. Và quý vị các bạn, bây giờ mình phải thử cái này trước khi kết thúc cái phim ngắn này, thì mình sẽ phải thử cái món này, bởi vì mình tin chắc rằng tất cả chúng ta, tất cả mọi người, không chỉ mình Colorman đâu mà tất cả mọi người đều rất là thèm thuồng. Mình đã nghe tiếng ực ực đâu đó, hồi nãy mình nói giờ tiếp tục nghe tiếng ực ực nữa. Rồi đây, thay lời muốn nói đó, cảm ơn hai chủ nhân của chúng ta. Rồi, nhỏ con ăn miếng nhỏ thôi. Đó. Ủa, mấy trợ lý nhỏ CD Live của tôi đâu rồi? Bây giờ phải đi ngủ rồi. Quá thơm ngon. Cái thịt nó rất là ngọt. Vừa thơm vừa ngọt. Không quá mặn. Thường mình nghe nó khô mình nghĩ nó rất mặn đúng không? Không. Nhưng mà cái này nãy là mình hơi bỏ hơi nhiều ớt chút xíu cho nên nó hơi cay. Nhưng mà cay thì ăn mới ngon. Còn nếu quý vị các bạn muốn đặt hàng mà không có muốn quá cay thì cũng thông báo với chị Út Mị là sẽ công thức là do người đặt hàng quyết định.
Ăn không được luôn à, mọi cả nhà biết rồi đó, không cần ăn cơm luôn, những cái này ăn bắt cơm lắm luôn à. Thấy thương cho các bạn đang làm việc quá, đội ngũ của ekip của Holloman đang ngồi nhìn chịu không nổi. Mình biết sao vậy? 1 ký là 250 ngàn hả? 250 ngàn. Rồi, cái cà ri đây nè, vô đây chú ăn miếng nè. Ồ, đây. Đây con ăn thử nè. Cây kéo đâu? Cây kéo mà hỏi á. Cây kéo hả? Chút xíu chút xíu chắc hả? Nè con. Thử ngon không? Ăn thử ăn ngon. Thơm quá ha. Cà ri kia đâu? Cà ri kia đâu hả? Yeah. Các bạn thân mến, thật ra thì đúng là như vậy đó. Hiện tại bây giờ cái khô cá lóc thì có rất nhiều trên thị trường và rất nhiều đơn vị làm, chứ không chỉ là một cái cơ sở chỉ Mỹ đâu, nhưng mà thật ra những cơ sở như vậy vẫn duy trì cái nghề làm thủ công, và cá thì cá rất là tươi, tất cả đều là cá tươi, cá sống. Chính vì vậy cho nên chính cái quy trình làm đó giúp cho chúng ta đảm bảo có một sản phẩm rất là sạch, rất là tươi ngon, và chính vì vậy nó rất là thơm ngon và ngọt khác hẳn với các cái khô cá lóc trước đây mà mình từng ăn. Và chắc chắn hôm nay mình sẽ đặt, mình sẽ mua về nhà ít nhất 10 kg và gửi tặng cho các bạn trong đoàn mỗi người 1 kg. Xin chào tạm biệt. Ở Hồng Ngự, bạn có thể dễ dàng bắt gặp hình ảnh khô cá lóc được phơi khắp nơi, trên đường lộ, trước sân nhà hay ngay bên bờ sông, đưa theo một mùi hương đặc trưng mà chúng ta khó có thể kiếm được ở bất kỳ nơi nào. Hình ảnh người phụ nữ nghiêng mình trở từng con khô dưới ánh nắng đã trở thành một nét đẹp văn hóa khó phai trong lòng những người con Đồng Tháp 10 mà dù có đi ngược về xuôi cũng chẳng thể nào quên được. Ghé thăm làng nghề khô cá Hồng Ngự vào những ngày cuối năm, được hòa mình vào các hoạt động sống nơi đây, tôi như yêu thêm cái nghề truyền thống của dân tộc, yêu hơn nếp sống của người dân Nam Bộ hiền lành mến khách. Rời khỏi làng nghề, đọng lại trong tôi là những hình ảnh rất đổi chân phương. Hoa mai đã chớm nụ trên cành, người trẻ thì tất bật làm khô cá cho kịp Tết, người già thì thảnh thơi uống nước trà đàm đạo chuyện năm cũ, có khi thì sửa sang lại căn nhà đã tróc sơn, đám trẻ con thì tíu tích chơi đùa, và đâu đó hình ảnh những mẻ khô cá vàng ươm trước sân nhà. Ôi, cuộc sống sao mà thân thuộc đến thế. Giang hồ mặc cảnh đua bơi, công danh như thể bèo trôi giữa dòng. Ai dạy ai khôn vẫn không bằng đời của Lào. Còn trời còn nước còn non, còn cây đa cũ, còn ông chèo đó.